PCM đã làm rất nhiều những cái bộ PC chất, PCM đã làm rất nhiều những cái bộ PC mạnh. Vậy thì còn một bộ PC vừa chất vừa mạnh thì sao? Một bộ PC giống như một món đồ trang trí trong góc gaming của chúng ta vậy, giúp cho góc trở nên chất hơn và có cá tính hơn. Với tông màu chủ đạo là màu trắng cùng với sự đồng nhất của những món linh kiện của Asus như là tản nhiệt Eugene, VGA Rock Street hay là main ROG Maximus Z790 và tất cả các vẻ đẹp đấy được trưng bày trong vỏ case i60. Nhưng mà đẹp thôi là chưa đủ, tại vì bộ PC của chúng ta không chỉ có cái mã mà nó còn có cả sức mạnh. Tại vì bên trong đây sẽ là bộ đôi RTX 4090 cùng với đấy là i9 13900K. Đây là một cái bộ đôi gọi là đầu bảng của PC trong cái thời điểm hiện tại rồi. Thế nên là sức mạnh là cái thứ mà chúng ta không cần bàn tới ở đây. Vì vậy nếu như bạn đang muốn một bộ PC vừa đẹp vừa mạnh giống như một chiếc Supra vậy thì PCM chúng mình đều có.